Từ văn học của dân tộc Việt Nam đã có câu: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Cây có cội, nước có nguồn, khôn ngoan nhờ đức ông cha, làm nên phải nhớ tổ tiên phụng thờ. Con không cha như nhà không nóc, còn cha gót đỏ như son, mai sau cha thác gót con như bùn. Những câu thơ vừa kể trên cũng đã nói lên đầy đủ công ơn của bậc sinh thành, không những chỉ ở Việt Nam và các nước Á Châu mà thôi. Ngay tại Hoa Kỳ, một nước có nền khoa học tiên tiến nhất thế giới, cũng đã chọn một ngày để con cái có dịp tưởng nhớ đến công ơn dưỡng dục của người cha. Nên cha là kỳ quan, ánh sáng vũ trụ. Có ánh sáng nào hơn ánh sáng mặt trời? Có núi nào cao hơn núi Thái Sơn? Vậy mà cha là ánh sáng, sáng hơn mặt trời. Vì ánh sáng của cha là trí tuệ, bi, trí dũng, là kim chỉ nam, là ngọn hải đăng, nên cha có cái siêu việt. Cha biết hết tâm tánh từng đứa con, đứa nào dại, đứa nào khôn ngoan, mà ra sức giáo dục cho chúng con những tinh hoa, khuôn vàng thước ngọc, đạo lý làm người, nhân nghĩa lễ trí tín, tiên học lễ, hậu học văn, để sống đúng, sống thật trên đời và hữu dụng cho xã hội. Cái công ra sức xây dựng, đào tạo cho chúng con có được đời sống tinh thần này chính là núi Thái Sơn, và cho chúng con được thành danh. Ở Mỹ có ngày lễ vinh danh từ phụ, thường gọi là Father Day, thông thường vào trung tuần tháng 6. Hôm nay, trong ngày lễ vinh danh các chiến sĩ trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa, trúng vào ngày Father Day 15 tháng 6. Sau đây, bài hát Papa được ca sĩ Nguyên Khang gửi đến quý vị khán giả, ban tổ chức và bảo trợ xin dành một chút quả mọn ngọt ngào của kẹo chocolate do đích thân bé Đan Vi, được mệnh danh là thần đồng của chiến sĩ tự do, đã làm lừng danh con hồng cháu lạc, làm rạng rỡ con cháu rồng tiên, được gửi đến quý vị tham dự chương trình ca nhạc hôm nay. Con có mẹ ăn cơm với cá, con không mẹ lót lá mà nằm. Còn cha còn mẹ thì hơn, không cha không mẹ như đờn đứt dây. Còn cha còn mẹ như tiên, mất cha mất mẹ như chim lạc đàn. Lên non mới biết non cao, nuôi con mới biết công lao mẫu tử. Ngày mẹ tôi mất thì tôi chợt thức tỉnh, mất mẹ như mất tất cả bầu trời, không lớn khôn thêm được, như mất cả kho tàng vô giá. Mẹ là xôi nếp mật, là đường mía lau, mẹ là nải chuối buồn cau, mẹ là dòng suối dịu hiền, là cây xanh bóng mát, là nắng ấm, là sao sáng. Mẹ là ánh sáng huyền diệu, đem lại sự dìu dắt an tâm cho con trong một đường hầm tối và lạnh. Mẹ là ánh đuốc soi đường cho chúng con đi không lạc lối. Trên vũ trụ có nhiều kỳ quan, nhưng kỳ quan của mẹ là trái tim tuyệt vời nhất. Mẹ là mỏ neo giữ vững gia đình, là bến cảng an toàn cho các con thường xuyên cập bến. Mẹ ơi, tim con vô cùng đau nhói khi những lỗi lầm con đã làm cho mẹ buồn. Tắt lịm nụ cười bởi tôi mà dòng lệ của mẹ bao lần tuôn chảy. Những khổ đau của đời mẹ đã thay thế cho tôi những nụ cười, vì khi mẹ còn, con là một người con bất hiếu. Con chỉ ích kỷ, chỉ nghĩ đến bản thân, ham vui với bạn bè và lo cho người yêu. Từ bé thơ cho đến trưởng thành, thật sự con chưa làm được gì cho mẹ cả, và mẹ lúc nào cũng bao dung tha thứ cho con. Cũng vì tôi mà mẹ tôi ra đi sớm. Khi mẹ còn thì không biết trân quý,
khi mất đi, hối hận chẳng được gì. Cho đến bây giờ, con mới hiểu những sự hy sinh, ân cần dạy dỗ vô bờ bến, và không ai thương mình và lo lắng bảo vệ che chở cho mình hơn mẹ mình. Kể cả họ hàng, anh chị em ruột thịt, thân thích, bạn bè chỉ thích đến với mình khi mình còn khá già, và họ sẽ xa lánh mình khi mình thất thế, người yêu ruồng bỏ. Nhớ khi xưa, tối ngày con chỉ lo ăn chơi lêu lổng, không lo ăn học, để bây giờ thất bại ê chề, không nghề nghiệp, không một mảnh bằng trong tay, phải lang thang nay đây mai đó, làm đủ mọi công việc thấp hèn nặng nhọc với đồng lương chỉ vừa đủ sống. Tạm qua ngày, tương lai không có, lại càng đau đớn sống với chuỗi ngày hối hận. Bây giờ con mới thấm ngầm với câu ca dao mà mẹ thường dạy con lúc còn bé thơ: cá không ăn muối cá ươn. Con cãi cha mẹ trăm đường con hư, con biết rằng con khỏi phải xin mẹ được sám hối, vì ở đâu đó mẹ lúc nào cũng mỉm cười tha thứ cho con. Tình mẹ như thể biển đông, tình con đáp lại như sương đầu gành. Mẹ ơi, lúc nào nước mắt cũng chảy xuống, hay là nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, và lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào vân vân, cũng đã nói lên đầy đủ công đức sinh thành của những người mẹ từ ngàn xưa cho đến hôm nay một lòng không thay đổi, và vẫn muốn đời tỏa sáng như ánh sáng mặt trời, và luôn luôn nhắc nhở người đời, những ai được diễm phúc còn có mẹ, hãy gìn giữ như bảo vật hiếm quý vô giá niềm hạnh phúc bất tận đó. Xin đem tấm gương của chính tôi để nhắc nhở người đời: hãy thương mẹ nhiều hơn, và khi mẹ còn thì không thấy quý, khi mất đi hối hận chẳng được gì. Ở Mỹ có ngày lễ vinh danh hiền mẫu Mother Day, thông thường vào trung tuần tháng 5. Ở Việt Nam chúng ta cũng có ngày lễ Vu Lan sắp đến để vinh danh hiền mẫu, thông thường vào trung tuần tháng 8, để con cái chúng ta có dịp tưởng nhớ, đền ơn, đáp nghĩa, báo hiếu với mẹ. Một bài hát được mang tên Bông Hồng Cài Áo, thơ của Thiền sư Nhất Hạnh, được gửi đến quý vị khán giả qua tiếng hát của nữ ca sĩ Mỹ Huyền. Và có những đóa hoa hồng được gửi đến tận tay cho các bà mẹ thân yêu.